Xin chào các bạn, hôm nay mình sẽ review cho các bạn sản phẩm bàn phím cơ Aula mã KB890. Đây là vỏ hộp của sản phẩm, thương hiệu Aula mã KB890. Đằng sau vỏ hộp của sản phẩm thì có đầy đủ thông tin, tất cả thì bằng tiếng Trung Quốc hết. Sản phẩm thì ở đây có kích thước, trọng lượng 1,3 cân, cắm cổng USB, phiên bản full 104 phím. Sau đây thì mình sẽ mở hộp sản phẩm. Ở bên trong thì được đựng bằng túi xốp khá là kỹ. Ngoài sản phẩm bàn phím thì còn có một keycap, một cái gắp keycap. Bàn phím thì được đựng túi ni lông bằng xốp và kê hai miếng xốp khá là dày. Đây là bản màu đen, bàn phím cơ Aula mã KB890. Kê tay ở đây thì đã được lắp sẵn vào rồi. Kê tay cũng nhỏ thôi, không quá to. Đây là dây của bàn phím, có cục chống nhiễu, đầu dây, đực mạ đồng. Mặt sau của bàn phím thì như các bạn thấy ở đây có thông tin về mã và điện áp KB890. Hai lỗ để thoát nước chống tràn. Kê tay thì được lắp sẵn vào rồi. Nãy nâng bàn phím. Các bạn để ý ở đây thì cả kê tay và bàn phím thì các góc đều có miếng cao su chống trượt khá là dày. Cả kê tay thì cũng có ở các góc luôn. Sau đây thì mình sẽ cắm bàn phím vào máy tính để các bạn được theo dõi đèn LED. Đây là sản phẩm bàn phím cơ Aula mã KB890 đã được cắm vào máy tính. Như các bạn đã thấy ở đây thì bàn phím có LED RGB nhiều màu đang chạy khắp bàn phím. Về các chế độ LED thì mình sẽ giới thiệu cho các bạn ở phần sau. Bây giờ thì mình sẽ cho các bạn xem switch và cây kép của bàn phím. LED khá là chói nên mình sẽ tắt LED đi. Đây là switch, blue switch của bàn phím cơ Aula. Gõ kêu cũng khá là to như các bạn đã nghe thấy. Bàn phím cơ Aula mã KB890 thì có mặt được làm bằng nhựa. Ngay bên dưới lớp mặt bàn phím này thì có một lớp nhựa màu trắng nữa. Các bạn có thể nhìn thấy ở đây, phủ khắp bàn phím. Cái lớp nhựa này thì có thể là để chống tràn nước được hiệu quả hơn. Khi mà ví dụ các bạn đổ nước ở đây thì nó sẽ chảy vào cái lớp nhựa trắng này và thông qua hai lỗ thoát nước ở dưới chảy ra ngoài, chứ không chảy trực tiếp lên mạch. Còn đây là keycap của bàn phím. Keycap này thì chỉ có một lớp thôi, được chạm khắc ở mặt sau, mặt trong của keycap. Các bạn có thể đảm bảo là sử dụng là không bị phai mờ. Chạm khắc ở mặt sau này thì ngoài việc là các bạn sử dụng không bị phai mờ thì còn giúp cho đèn LED của bàn phím có thể xuyên qua phím, nhìn rõ hơn trong đêm. Blue Switch thì tiếng click cũng khá là to. Ở phía bên góc bên trái này thì có khóa phím Windows. Trong khi chơi game thì để tránh ấn nhầm và bị bật ra ngoài thì các bạn nên khóa phím Windows lại bằng cách kết hợp phím Fn với khóa Windows. Thì lúc này phím Windows sẽ được khóa lại. Bàn phím cơ Aula F890 thì có rất nhiều
chế độ LED khác nhau. Thì sau đây mình sẽ giới thiệu các bạn một số chế độ LED. Như ở đây là các bạn đã thấy là LED RGB đang chạy từ phải qua trái. Nếu như muốn chuyển chạy từ trái sang phải, các bạn nhấn phím Fn, phím mũi tên. Lúc này thì chiều đèn LED sẽ được thay đổi. Tăng giảm độ sáng thì các bạn có thể ấn Fn với phím lên xuống. Ở đây khi LED đang chạy thì lên xuống không phải chỉnh độ sáng nữa mà là chỉnh tốc độ chạy. Ví dụ xuống thì chạy rất là chậm, lên thì chạy rất là nhanh, như các bạn thấy. Ngoài ra còn một số chế độ LED khác. Đây, LED nổi lên tất cả các phím. Nhưng mà những màu LED khác nhau chứ không phải là một màu. Muốn một màu thì đây, các bạn có thể chuyển về một màu. Một màu đây là đang ở chế độ chạy thì cũng như mình nói ở trước, chạy nhanh hay chậm các bạn có thể kết hợp phím Fn lên hoặc xuống. Xuống thì tốc độ chuyển màu sẽ chậm hơn. Trong trường hợp các bạn chỉ thích sử dụng một màu thì ở đây có phím pause. Các bạn kết hợp phím Fn với phím pause thì màu đó sẽ dừng lại để các bạn sử dụng. Ví dụ đó, bây giờ thì màu đã dừng lại, sẽ không nhảy màu nữa. Cho dù nhấn lên hay chậm thì màu cũng sẽ không nhảy. Trong trường hợp các bạn không muốn sử dụng đèn LED nữa, Fn, Pn down sẽ tắt LED vào bộ bàn phím. Giá bán lẻ tham khảo các bạn có thể tham khảo tại website m8computer.com. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video.